chào các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Ngô Bí. Và hôm nay chúng mình sẽ thực hiện cách làm slime bằng keo hộ dán. Đầu tiên các bạn cho keo vào. Làm bao nhiêu tí thích? Vào đi. Làm bao nhiêu tí thích? Làm bao nhiêu tí thích? Đi theo, đi lấy nước cùng. Bây giờ mình sẽ đi lấy nước. Đây. Ít nước thôi, bảo ít nước thôi. Ít nước rồi. Được rồi. Chúng mình quay lại làm tiếp. Đây. Và đây là những đồ vật mà mình đã làm. Thứ ra mình đang định làm cát động lực, nhưng mà không thành công, nên là mình sẽ làm slime. Xong rồi các bạn cho màu vào. Nếu các bạn không có màu thì các bạn có thể không cho màu cũng được, các bạn vẫn có thể làm được. Cho nhiều màu một tí. Nữa. Nếu các nhà các bạn không có, Nếu ra tiệm thuốc tây mà mua. Nếu nhà các bạn không có dung dịch ấy thì các bạn nên ra tiệm thuốc tây nhá. Ở đâu cũng có, mà ở tiệm thuốc nào cũng có các bạn. Nên là các bạn hãy ra mua. Lúc đầu các bạn cho vài giọt thôi. Đâu em sao mày cứ làm có thành công đâu mà. Phí khuấy. Này là Các bạn hãy khuấy đều lên. Sắp thành rồi đó. Mình áp phóng to ra rồi, cho các bạn nhìn dễ hơn. Khuấy đều ơi. mai có tiếp tiền nhá. Tiền này để may tiếp tục thôi nhá. Sắp thành rồi. Sắp thành rồi các bạn. Đừng nói bậy đâu, con đừng nói bậy, người ta ấy đấy. Ném đá. Chơi chơi đi. Đó, sắp được rồi. Đó, sắp thành rồi. Các bạn hãy khuấy thật đều, hãy kiên trì mà khuấy. Ôi cứng rồi. Tí em phải bảo Quay đều vào. cho nhiều nước. Đây rồi nha. Làm gì? Rửa tay. Rửa cái slime ấy. Rửa tay cho không làm. Chảy slime như kìa. Cái này, cho tớ ạ. Ôi đồ chết rồi. Slime chảy. Đứa nào cắt đi. Để tớ. Đây, quay đi. Cầm. Dạ, lấy cho Chúng ta cùng quay lại. Nãy có một chút sự cố. Giờ mình sẽ cầm để lấy ra cái slime mà mình đã làm. Quá dính. Dính quá. Hình như lần này không thành công. Rửa tay tôi. Lấy vén hộ tay áo đi. Cái thành quả của slime. Đấy. Tay ra đây này. Vén hộ tay áo. Vén hộ tay áo lên. Lại cơ 8 cơ à? Đó. Đúng, quay 8 cơ. Không thành công rồi các bạn ơi. Không thành công rồi. Chết cha tôi rồi. Tôi chết cha rồi. Làm phim bài. Mẹ của đứa em nó luôn cậu mình. Nè, ăn đâu cậu. Nè. Cái thằng vật cái áo xanh xanh như gì Anh nghe em. không nghe rõ thì nghe cái áo xanh xanh chỉ Chỉ vào tớ á. nào mà áo xanh Mắt đấy. Đây là nó mặc áo xanh. cái xanh biển Xanh nước biển à? Nhưng mà con trai sắp xong rồi. Thêm thôi. Thằng Đức kìa. Rồi bóc này. Quay có ông bóc à? Anh đấy mặc áo gì? Bóc với
Đấy. Anh đấy mặc áo gì? Mình. Xanh. Xanh là cây đúng không? Quay ông ơi. Thành công rồi. Rồi, thành công rồi. Quá ngon. Mỗi tội chỉ. Mỗi tội hơi ngu rồi. À cái slime kia đâu? Đây Đây. cầm quay đi. Đi. Cầm quay. Đấy, dính vào đi. Mình sẽ đi rửa cái này. Đây. Chính là thành quả slime. Mình làm một tí. Đây. Đây. Đó. Đây chính là thành quả slime. Bóp bóp vào chỗ đẹp. Đó. Rồi. Rồi. Cảm ơn các bạn đã xem clip của tôi. Chào các bạn. Nếu các bạn thích hãy like, share, subscribe của kênh mình để mình có cơ hội để làm thêm nhiều tập mới. Hello các bạn.